Năm thử thách của Real Madrid ở mùa giải mới. Real Madrid đã hội quân từ ngày 15 tháng 7 và trong tour du đấu ngắn mùa hè này, huấn luyện viên Carlo Ancelotti sẽ phải giải quyết một loạt nhiệm vụ cấp bách. Đó là cuộc sống không Toni Kroos, bài toán tích hợp Kylian Mbappe, câu chuyện hòa nhập của Endrick và nhiều vấn đề khác. Kích hoạt bom tấn Mbappe. Mbappe vừa xuất hiện trong buổi lễ ra mắt thu hút hơn 80.000 cổ động viên Real Madrid tại sân Bernabeu, không phải là Mbappe phiên bản tốt nhất. Dù vẫn ghi 44 bàn và có 10 đường kiến tạo sau 48 lần ra sân cho PSG mùa trước, tiền đạo này lẽ ra đã phải có thành tích tốt hơn nhiều nếu mối quan hệ giữa anh và câu lạc bộ Pháp không đổ vỡ. Còn kỳ Euro 2024 vừa rồi đơn giản là một nỗi thất vọng với Mbappe. Không chỉ vậy, chấn thương gãy mũi dính phải trong giải đấu tại Đức cũng khiến cầu thủ 25 tuổi không ở trong tình trạng tốt nhất. Nhiệm vụ của huấn luyện viên Ancelotti là giúp Mbappe lấy lại phong độ đỉnh cao. Muốn vậy, ông sẽ phải giải một bài toán khác khi cả tân binh người Pháp lẫn Vinicius Junior đều thích bám bên trái. Có thể Mbappe sẽ đảm nhiệm vai trò số 9 như ở Euro 2024, chăm bẵm những Endrick và Arda Güler. Mua về những tài năng trẻ xuất sắc là một chuyện, giúp họ phát huy mọi tiềm năng của mình lại là chuyện khác. Mà mùa tới, Real Madrid sẽ có hai trong số những viên ngọc sáng giá nhất thế giới là Endrick và Arda Güler. Trong đó, cái tên thứ hai đang trải qua mùa thứ hai tại Bernabeu sau khi chỉ có những đóng góp khá hạn chế ở mùa ra mắt. Tuy nhiên, huấn luyện viên Ancelotti là chuyên gia xử lý những chuyện như thế này. Phát biểu trong lễ ăn mừng cú đúp danh hiệu vô địch La Liga và Champions League mùa 2023-2024, ông từng úp mở về việc sẽ cho Güler thi đấu nhiều hơn ở mùa giải sắp tới. Tài năng trẻ người Thổ Nhĩ Kỳ có thể cùng Rodrigo thay nhau đá tiền đạo lệch phải trong sơ đồ 4-3-3 hoặc lùi xuống chơi như một tiền vệ. Trong khi đó, Endrick sẽ có nhiệm vụ thay thế Mbappe ở vị trí trung phong cắm. Tiền đạo trẻ người Brazil sẽ vào sân mỗi khi đàn anh người Pháp cần nghỉ ngơi hoặc khi Mbappe trở lại cánh trái trong trường hợp Vinicius vắng mặt. Mùa trước, Joselu từng làm rất tốt vai trò, siêu dự bị khi ghi tới 17 bàn dù chỉ thi đấu có 2.097 phút. Và từ ghế dự bị, Endrick sẽ có nhiều cơ hội để học hỏi và thích nghi với cuộc sống ở Tây Ban Nha. Xây dựng lại tuyến giữa. Nếu Real Madrid vẫn giữ sơ đồ 4-4-2 với hàng tiền vệ hình kim cương thì trên lý thuyết Federico Valverde có thể trảo luôn vào khoảng trống mà Toni Kroos để lại. Ở cạnh đối diện sẽ là Eduardo Camavinga hoặc Luka Modric, trong khi Jude Bellingham vẫn đá cao nhất, còn Aurelien Tchouameni chơi thấp nhất. Tuy nhiên, huấn luyện viên Ancelotti sẽ phải tính lại vị trí của Bellingham nếu ông quyết định chuyển sang sơ đồ 3 tiền vệ. Giải quyết những mảnh đời thừa. Modric và Lucas Vazquez đã gia hạn hợp đồng, nhưng tương lai của những Andrei Lunin, Jesus Vallejo và Renier ở Real Madrid vẫn đang là dấu hỏi. Cái tên đầu tiên từng đồng ý gia hạn đến năm 2029, nhưng đang suy nghĩ lại vì nhận được nhiều lời đề nghị. Vì nếu quyết định ở lại sân Bernabeu, Lunin chắc chắn vẫn chỉ là phương án dự phòng cho Thibaut Courtois. Vallejo thì vẫn còn 1 năm trong hợp đồng và đang xin câu lạc bộ cho mình cơ hội cuối cùng. Mà trong bối cảnh Real Madrid vừa bị MU nẫng ngất Lenny Zodo, có thể huấn luyện viên Ancelotti sẽ đồng ý giữ lại trung vệ này. Trong khi đó, tiền vệ 22 tuổi người Brazil, Renier nhiều khả năng sẽ tiếp tục khăn gói đến một câu lạc bộ khác theo dạng cho mượn sau những trải nghiệm ở Dortmund, Girona và Frosinone. Phân phối sức cho 7 đấu trường, Real Madrid sẽ là đội bóng duy nhất của châu Âu góp mặt ở 7 giải đấu trong mùa giải 2024-2025, đó là La Liga, Cúp Nhà Vua, Siêu Cúp Tây Ban Nha, Champions League, Siêu Cúp châu Âu, FIFA Club World Cup và Cúp Liên lục địa. Màn marathon này sẽ kéo dài từ ngày 14 tháng 8 năm 2024 đến ngày 15 tháng 7 năm 2025, với 72 trận đấu diễn ra tại 3 châu lục. Việc phân phối thể lực như thế nào sẽ là bài toán khó với huấn luyện viên Ancelotti.